Sám cầu siêu cúng mẹ, mẹ ơi con rất đau lòng, nhớ thương từ mẫu bế bồng nuôi con. Ngày nay thiết lễ trai gia, lòng thành cầu Phật Di Đà chứng minh. Quan Âm Thế Chí đồng thinh đức ngài Địa Tạng độ hình mẫu thân. Hà Sa Chư Phật Long Thần phong quang tiếp dẫn mẫu thân thượng trình. Hương hồn về chốn Phật đình, sen vàng chính phẩm hóa hình ngồi trong. Ngồi trên phẩm bao hư không, nương theo chân Phật thông giống lạc thành. Mẹ đã về cõi vô sanh, tội tiêu nghiệp dứt qua lành muôn năm. Lại cầu chư Phật từ tâm Di Đà thọ ký hồn âm trọn lành. Nguyện hồn về chốn lạc thành, chứng ngôi bất thối vô sanh, đời đời cầu cho hồn đẳng thanh thơi. Hộ trì tạng quyên đến nơi, đạo tràng tụng kinh lễ Phật cầu an. Phát tâm tu niệm lạc ban mau về. Đau lòng vì nỗi tử sanh, nhớ thương từ mẫu dứt tình biệt ly. Cháu con sầu thảm ai bi, ra vào chẳng thấy dung nghi. Hạn ngày trời cao đất thẳm có hay, mẹ con xa cách càng cay càng phiền, con còn vui sống triền miên. Mất mẹ gan ruột đau điên, muôn phần than ôi từ mẫu thâm ân. Biết đâu tìm kiếm phân dân, đêm ngày nhớ ơn cúc dục cao dài. Bây giờ chỉ thấy linh đài lạnh tanh, sớm khuya lặng lẽ một mình, vắng sao quạnh trước bóng hình mẫu thân.
dưỡng sanh non biển sanh bằng cứu mang mười tháng giả hằng lo âu. Nhiều khi âm tử khấn cầu cho con mạnh khỏe ngày sau nối dòng. Khi con vừa mới lót lòng ba năm bu mồm ẩm bồng trên tay, mẹ cha vất vả đêm ngày trông con mau lớn chẳng nài công lao. Nhất là những lúc ốm đau mẹ cha khổ cực không sao nghĩ bàn. Thuốc thang luôn chịu cơ hàng thấy con mạnh khỏe hân hoan vui mừng. Khuyên con ăn ở có chừng nào là trai gái giữ thuần nết na. Dạy con khắp hết việc nhà mẫu từ tử hiếu thuận hòa nên danh. Bây giờ nhìn nấm mồ xanh mộ đầy cỏ mọc chung quanh bịch bùng. Về nhà thấy dạng chân dung đèn hương khói tỏa nhớ cùng mẫu thân. Nhớ mẹ đau khổ muôn phần tìm đâu gặp đặng mẫu thân dễ dàng. Lòng con thương nhớ thở than cơm dừng ba bát dây gian mẹ về làm sao trả thảo báo ân. Đôi hàng châu lụy tuôn dòng thở than đêm thâu giấc mộng mơ màng. Giật mình tỉnh giấc bàng hoàng năm canh mẹ đã về chốn Diêm Thành. Bỏ con dương thế cam đành xót xa. Ruột đau từ đoạn thiết tha nhớ thương từ mẫu lệ xa không cầm. Năm canh con trẻ đang nằm áo khô nước mắt ướt dầm như mưa. Hồn về chinh suối xa đưa Diêm là quỷ sứ ngưu lừa gốm ghê. Suối vàng cũng gọi là quê ai ai không khỏi đỏ về khổ thân. Làm con bao hiếu chuyên cần nguyện cầu Phật tổ oai thần cứu ra. Ngày nay thiết lễ trai gia lòng thành cầu Phật Di Đà chứng minh. Quan âm thế chỉ đồng thinh đức ngài địa tạng đổ hình mẫu thân. Hà sa chư Phật long thần phong quang tiếp dẫn mẫu thân thượng trình. Hương hồn về chốn Phật đình sen vàng chính phẩm hóa hình ngồi trong. Ngồi trên phẩm bao hư không nương theo chân Phật thông giống lạc thành. Mẹ đã về cõi vô sanh tội tiêu nghiệp dứt qua lành muôn năm. Lại cầu chư Phật từ tâm Di Đà thọ ký hồn âm trọn lành.
nguyện hồn về chốn lạc thành chứng ngôi bất thối vô sanh đời đời cầu cho hồn đẳng thanh thơi hộ trì tang quyên đến nơi đạo tràng tụng kinh lễ Phật cầu an phát tâm tu niệm lạc ban mau về. Phải không khi bấy lâu ở mẹ bao ngày qua dõi tìm những chân trời xa cõi đời đắm mê mà quên còn đó bên ta mẹ già còn nào quên những ngày lắm lũ chiến miên thân co lặn lôi chất chiêu núi con lớn khôn thành ôi ngày xưa áo mẹ và vai sơn thưa bữa chiều bát cơm cà dưa thương quá tấm thân mẹ già bàng hoàng thay đêm nay con mơ thấy một ngày buồn mẹ đi như áng mây bay về trong lòng con ấp u hình ảnh mẹ yêu ao sân một đời chất chiêu hy sinh dấu cho khó nghèo từ ngàn xưa bóng hình người mẹ Việt Nam dẫu là đơn sơ bần hàn vẫn dạng người với thời gian. Chín dùng tâm tư con đã nghe trái chín trên đường đi xa nữa kể từ ngày mẹ mất gió bay bay tỏa hương làn khói quyện lá lao chào của tiếng nói vườn cành bờ mi tràn hai dòng lệ loanh quanh nhỏ xuống đất thắm hoàng tuyền rung động mẹ ra đi như hoàng hôn khép núi mẹ ra đi như mây ngũ còn riêng con mong nhớ mẹ khôn nguôi đến bên mẹ trong ký ức thềm hoang ngồi bên mẹ con thì thầm khẽ nói mẹ đi rồi con giữ mẹ trong tâm có khi ngủ gặp chim bao đánh thức
con luôn mang hình ảnh mẹ trong hồ. Mẹ đã
con hát nhiều về không phải học cũng phải thi đấy làm cháu đó nhưng mà chào bà. Phải gánh nặng muôn nghìn điều khó nhọc. Em về hôm nào? Qua ngày gì? Đường thiên lý phải mang chân bước trong sông đàn tình thiêng liêng nung chảy cả tâm hồn. Quảng Minh à, Lan à, Lan điểm à. Tháng tháng ngày ngày chăm lo vuông trồng miếng đất ruộng cây nương khoai gồng gánh đôi vai mẹ là thân cây lúa bền vững trong mưa gió yêu quê mẹ chăm lo vun trồng miếng đất ruộng cây nương khoai gồng gánh đôi vai mẹ là thân cây lúa bền vững trong mưa gió yêu quê mẹ đã hoa hạt lúa thơ yêu quê mẹ đã yêu quê mẹ đã hoa hạt lúa.